Chào các bạn, hôm nay các bạn hãy cùng mình thu hoạch mấy chậu khoai lang mà mình đã trồng cách đây khoảng 3 tháng rưỡi. Và mình sẽ chia sẻ một số kinh nghiệm trồng khoai lang trong chậu với các bạn nha. à, Trước đây mình cũng nghĩ là trồng khoai lang trong chậu chưa chắc đã có củ. Nhưng mà sau 2 ngày trước mình thử đào một chậu lên thì mình thấy thu hoạch được 4 củ to. Vậy là hôm nay mình quyết định thu hoạch khoảng 8 chậu và mình sẽ trồng lại khoảng 12 chậu mới. Thực ra thì khoai lang để thu hoạch được thì khoảng độ 4 tháng đến 4 tháng rưỡi. Nên hôm nay mình thu hoạch hơi sớm một chút. Các bạn cùng mình xem kết quả nhé. Đó, các bạn thấy đấy, mỗi cây có khoảng độ 3-4 củ. Nếu mà mình để thêm 1 tháng nữa thì chắc mỗi cây nó sẽ cao, nó sẽ nhiều lên khoảng 5-6 củ đó các bạn. Vì đây là cái lứa đầu tiên mình trồng nên là cái lúc mình chăm bón mình cũng bón phân ít. Và mình nghĩ là nếu mà mình bón phân đều thì chắc chắn là củ sẽ to hơn và sẽ nhiều củ hơn. Như vậy là mình đã thu hoạch xong được 8 chậu rồi. Các bạn nhìn cái kết quả thu được. Cũng được khoảng độ 6-7 kg khoai đấy các bạn. Là mình đã thu hoạch xong được 8 chậu khoai. Bây giờ mình chuẩn bị đất để trồng tiếp khoai thì cũng mới các bạn nha. Thì mình sẽ sử dụng đất cũ và mình bổ sung thêm khoảng 2 bao đất loại 50 dm và mình cho thêm một ít chấu vào để cho đất tơi xốp. Sau đó các bạn trộn đều lên. Các bạn nhớ nhặt hết mấy cái rễ của cái đất cũ nha các bạn. Nếu các bạn mà trồng lần đầu thì các bạn khi mua đất về, nếu đất đó tơi xốp nhiều chấu rồi thì các bạn không cần phải trộn thêm chấu nữa.
Còn bởi vì đất này của mình là đã trồng qua một vụ rồi nên mình trộn thêm một ít chấu để cho đất tơi xốp. Và sau đó mình sẽ bổ sung thêm phân vào đất. Thì mình thường sử dụng phân hữu cơ như các bạn. Ở đây là mình cụ thể là mình sử dụng phân gà. Mình sử dụng khoảng 2 kg phân gà. Và mình bổ sung thêm Trichoderma. Thì Trichoderma có nhiều loại đấy. Các bạn có thể chọn bất cứ loại nào mình muốn. Thì mình bổ sung thêm khoảng độ 2 lạng Trichoderma 200g. Và các bạn trộn đều cùng với đất. Trichoderma các bạn biết là nó có tác dụng là bảo vệ cho rễ và chống lại các cái con sùng đất đấy các bạn. Bởi vì nếu mà có con sùng đất thì khoai khi thu hoạch mình sẽ bị hà. Còn các cái củ khoai của nhà mình trước đấy mình mới thu hoạch xong là không có củ nào bị hà hết. Và cái con sùng đất này nó cũng phá hoại cây trồng rất là nhiều. Ví dụ mình trồng hồng mình cũng biết, thỉnh thoảng các bạn thấy có những cái cây hồng tự nhiên nó héo lá, và nó héo lá và nó không bị đen thân nhưng nó héo lá, sau đó nó chết. Và khi mình đổ ra thì ở trong chậu nó đã có những con sùng đất rất là to, nó ăn trụi hết cả rễ cây. Và mình rút kinh nghiệm là mình sẽ cho thêm cái Trichoderma này thường xuyên, cứ khoảng độ 1 tháng mình cho thêm một ít thì cái con sùng đất đấy nó không biến mất. Cái này cái Trichoderma này mình thấy rất là tốt nha các bạn thử áp dụng xem như thế nào nhé. Mình đã trộn xong đất rồi, bây giờ mình chuẩn bị chậu để trồng nhé. Mình sẽ cho đất vào các chậu. Các bạn nhớ đừng cho đầy quá nhé. Cho cũng gần đầy thôi chứ không cần cho đầy quá. Các bạn cho đất vào các chậu. Như vậy là mình đã chuẩn bị xong các cái chậu đất và bây giờ mình tiến hành cắt các cái ngọn khoai lang để trồng. Thì các ngọn khoai lang này nó là cái cây khoai lang có sẵn của mình. Các bạn có thể cắt dài khoảng độ 20 cm hoặc là 25 cm. Các bạn nếu mà trồng lần đầu thì các bạn có thể mua một ít khoai lang, dây khoai lang ngoài chợ về mình trồng. Và nếu như không đủ các cái ngọn thì các bạn có thể trồng cả các cái thân của cái dây khoai lang cũng được nha các bạn. Ở đây thì mình có ít chậu, do vậy mà có nhiều các cái ngọn khoai lang nên mình sẽ chọn các cái ngọn khoai lang để mình trồng cho nó mau nhanh mọc hơn. Và như vậy là mình đã chuẩn bị xong các cái ngọn khoai lang. Bây giờ mình tiến hành trồng. Các bạn nhớ lấp đất cách cái gốc của nó khoảng độ 2 cm các bạn. Và các bạn ấn nhẹ nhé. Các bạn cứ tiến hành như thế, trồng đầy đủ các chậu.
Mình đã trồng xong được các chậu, bây giờ mình tiến hành tưới nước đẫm vào các chậu nha các bạn. Lần đầu tiên này mình phải tưới thật kỹ, thật đẫm nước nha. Sau khi tưới nước xong thì các bạn sẽ đem vào cái chỗ râm không có ánh nắng mặt trời ấy, để trong vòng 1 tuần. Và 1 tuần sau thì các bạn có thể mang ra đến chỗ nhiều nắng. Các bạn nhớ tưới nước hàng ngày nhé. Và cứ khoảng 1 tháng thì các bạn bón thêm phân hữu cơ cho các chậu một lần. Và sau khoảng 4 tháng đến 4 tháng rưỡi là các bạn có thể thu hoạch được khoai lang các bạn nhé. Rồi đây là cái sản phẩm khoai lang mà mình mới thu hoạch của nhà mình. Các bạn thấy ăn rất là ngọt và ngon. Hy vọng là các bạn cũng sẽ thích trồng khoai lang giống mình và cũng thích làm vườn giống mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hãy đăng ký kênh của mình nhé.